Các bạn có thắc mắc làm thế nào để bắt đầu thiết kế một sân vườn không? Hay là làm thế nào để thiết kế một sân vườn thật là đẹp và ưng ý? Thì ngay sau đây Tùng Koji sẽ giới thiệu cho quý vị các bạn 6 bước để có thể bắt đầu thiết kế một sân vườn thật là đẹp và ưng ý nhé. Và dành cho quý vị các bạn nào chưa biết thì tôi là Tùng Koji. Hàng tuần thì chúng tôi sẽ lên những cái video để giới thiệu cho quý vị các bạn những cái sân vườn mà chúng tôi đã thi công, cũng như là hướng dẫn cho quý vị các bạn cách để tạo nên một sân vườn thật là đẹp và ưng ý. Và ngay sau đây chúng ta hãy cùng vào với những của video thế nào. Điều đầu tiên đó là hãy nhớ đến mục tiêu của các bạn khi thiết kế một sân vườn. Đó chính là công năng của sân vườn. Khi thiết kế cái sân vườn của nhà mình, quý vị có thể cân nhắc đến cái việc có thể là đọc sách trong sân vườn này, có thể là nơi để uống trà, uống cà phê, cũng như là nơi để những đứa trẻ con nhà chúng ta vui chơi, hay là nơi để tổ chức những cái bữa tiệc ngoài trời. Quý vị hãy nhớ viết ra trên giấy những cái công năng này để khi mà thiết kế cái sân vườn nhà mình có thể là đưa vào những cái công năng này vào những cái vị trí phù hợp nhất và vừa đẹp vừa đảm bảo được cái công năng ở trong ngôi nhà mình. Và tất nhiên rồi, hãy nhớ là không được để có quá nhiều công năng ở trong sân vườn nhà mình để tránh cái tình trạng rối rắm ở trong sân vườn, cũng như là chi phí nó đội lên quá cao nhé. Thứ hai đó chính là hiểu rõ hiện trạng khu vườn của nhà mình, biết điểm mạnh, điểm yếu của khu vườn nhà mình như thế nào. Quý vị có thể để ý tới những cái như là địa hình của sân vườn như thế nào, có nghĩa là độ cao thấp của sân vườn đấy ạ. Thứ hai đó là diện mạo của khu vườn, là chúng ta có một cái sân vườn là hình vuông, hình chữ nhật, là hay là nở về hậu hay là hẹp về hậu. Quý vị cũng có thể để ý tới cái tường nhà mình, những cái hố ga hiện trạng sân vườn, những cái cây hiện trạng trong sân vườn, hoặc là cái chất đất ở trong sân vườn nhà mình. Ví dụ về chất đất đi, quý vị đang làm nhà phải không ạ? Thì chuẩn bị làm cái sân vườn thì có một cái lớp đất đá sỏi cũng như là xi măng ở phía bên trên, thì chúng ta cũng phải lưu ý cái phần này để nếu mà có thì chúng ta sẽ phải bọc đi một cái lớp khoảng tầm 20 cm trước khi thi công sân vườn, để lớp đất đó sạch hơn, và chúng ta sẽ bù vào một cái lớp đất mà nó sẽ có nhiều chất dinh dưỡng và độ thoáng cho đất hơn. Thì điều này đồng nghĩa với việc là loại bỏ đi những cái hóa chất trong sân vườn, cũng như là làm cho cái phần cây về sau sẽ khỏe hơn. Vâng, bước thứ ba đó là tìm cảm hứng cho sân vườn nhà mình. Tìm cảm hứng cho sân vườn nhà mình có nghĩa là làm cho sân vườn của nhà mình trở lên đẹp hơn, trở lên lung linh hơn và phù hợp ưng ý với mình hơn. Thì quý vị có thể là tìm tham khảo ở trên một số cái thông tin như là sách báo, những cái tạp chí về kiến trúc sân vườn, cũng như là tìm trên nguồn trên mạng internet, hay là quý vị có thể vào kênh của Koji xem những cái sân vườn mà chúng tôi đã thi công để tham khảo những cái tiểu cảnh sân vườn, như bố cục về sân vườn như thế nào, sắp xếp như thế nào để tạo lên một cái sân vườn thật là ưng ý. Hoặc quý vị có thể là đi dạo quanh khu phố nhà mình để xem nhà nào có những cái sân vườn đẹp, chúng ta cũng có thể là nhặt nhạnh và sưu tập những cái ý tưởng đấy. Hay là người thân nhà mình chẳng hạn có những sân vườn đẹp, chúng ta có thể là ứng dụng vào, nhặt một vài cái tiểu cảnh nho nhỏ thôi, hay là những cái cây, những cái mà vật dụng trong sân vườn mà chúng ta muốn cho vào sân vườn nhà mình, thì cũng có thể là sưu tập những cái ý tưởng đấy lại. Vâng, bước thứ tư tiếp theo của chúng ta đó là vẽ nên một cái bản thiết kế cho chính khu vườn nhà mình. Điều này cực kỳ là đơn giản nhé, không cần phải quá phức tạp đâu ạ. Chúng ta có thể là vẽ lên trên giấy, hoặc là vẽ trên máy tính, phần mềm đơn giản như là Paint, rất đơn giản thôi. Chúng ta vẽ ra cái hình dạng khu vườn nhà mình, chiều dài, chiều rộng, kích thước của nó. Chúng ta cũng hãy nhớ đến tỷ lệ khi thiết kế, khi đưa vào cái bản thiết kế của chúng ta, những cái vật phẩm tiểu cảnh trong sân vườn nó phải phù hợp với kích thước của sân vườn, có nghĩa là tương đối so với cái sân vườn nhà mình, cũng như là so với ngôi nhà của mình. Cũng nên để ý những cái vật liệu mà chúng ta sử dụng trong sân vườn nhà mình, có thể là chúng ta sử dụng vật liệu gỗ, vật liệu đá, hay là những cái vật liệu ở trong sân vườn khác có thể đẹp nhưng mà nó sẽ gây tổn hại tới
những đứa trẻ nhà chúng ta chẳng hạn, những cái góc cạnh của nó cũng rất là dễ gây hại cho những người sử dụng sân vườn nhà mình. Và cái màu sắc và chất liệu đó cũng ảnh hưởng tới cái phong thủy của nhà chúng ta. Quý vị các bạn là mệnh gì, mệnh mộc, mệnh hỏa hay mệnh thổ thì hãy nhớ là chọn cái vật liệu để phù hợp với cái mệnh phong thủy của mình. Bước thứ 5 để làm cho cái sân vườn của chúng ta đẹp hơn, đó là ứng dụng những cái nguyên tắc thiết kế sân vườn vào trong cái bản vẽ sân vườn của chúng ta. Hãy nhớ áp dụng cái nguyên tắc này vào để ngoài cái việc là áp dụng đúng cái nguyên tắc quy trình mà các cái sân vườn trước đã làm, và chúng ta ứng dụng vào thì chắc chắn nó sẽ đẹp hơn và nhìn thuận mắt hơn. Thứ nhất, Tùng muốn chia sẻ cho quý vị và các bạn đó là nguyên tắc thống nhất và nguyên tắc lặp lại. Nguyên tắc này chỉ ra cho chúng ta là chúng ta cần sử dụng một vài cái vật phẩm tiểu cảnh thôi, và chúng ta hãy lặp đi lặp lại những cái vật phẩm tiểu cảnh đó cũng như là các cái đường nét đó trong sân vườn thì sẽ tạo ra một cái phong cách nhất định. Như phần trên Tùng vừa nói rồi thì đó là chúng ta có thể sử dụng cái phong cách về Nhật Bản, về Trung Quốc, phong cách truyền thống Việt Nam hay là phong cách hiện đại mà rất nhiều nhà đang áp dụng vào sân vườn của nhà mình. Thì đó không phải là cái việc mà chúng ta sẽ ứng dụng nhiều các cái loại cây, nhiều cái phong cách vào nhau thì nó rất là lộn xộn, rối mắt, và cũng như là những cái người mà đến thăm gia đình nhà chúng ta cũng như là bản thân những người sử dụng phần sân vườn này cảm thấy không thoải mái khi bước vào ngôi nhà này, bởi vì chúng không có một cái phong cách gì nhất định và không có tạo nên cảm xúc cho những người sử dụng cái sân vườn này. Nguyên tắc thứ hai trong việc thiết kế sân vườn chính là nguyên tắc cân bằng và ổn định. Quý vị có thể hiểu là nguyên tắc cân bằng đối xứng và cân bằng bất đối xứng. Cân bằng đối xứng thì chúng ta có thể hiểu là hai cái cây trồng hai bên nhà, thì nếu mà cân bằng đối xứng ấy, thì là hai cây gần tương tự như nhau, chủng loại cây như nhau, chiều cao, kích thước, độ lớn và màu sắc lá cũng như là dáng hoa đồng đều với nhau, thì đó là cân bằng đối xứng hai bên. Với cân bằng bất đối xứng thì đó là hai cái cây mà một bên cao, một bên thấp, một bên là cây to, một bên là cây bé, một bên là cây về bóng mát, hay một bên cây là bên cây bonsai, thì đó cũng là một cái cách mà cân bằng bất đối xứng tạo lên cho chúng ta một cái điểm nhấn thú vị ở trong sân vườn. Thì đó là một ví dụ đơn giản mà nói lên cái việc đối xứng, cân bằng và đối xứng bất cân bằng. Cân bằng bất đối xứng thì hay sử dụng trong sân vườn Á Đông của chúng ta. Đó là sân vườn kiểu truyền thống Việt Nam, sân vườn Nhật hay là sân vườn Trung Quốc. Nguyên tắc thứ ba trong việc thiết kế sân vườn đó là tính chi tiết và màu sắc trong khu vườn của nhà mình. Quý vị các bạn hãy để ý tới những cái tiểu tiết của chúng ta và những cái màu sắc của chúng nó phải có cái sự giao thoa với nhau để tạo lên một cái không gian và làm cho là chúng ta dịu mắt hơn và làm cho tính hợp lý hơn là cái việc mà chúng ta đặt những cái tiểu tiết, những cái tiểu cảnh mà không liên quan mà đặt gần nhau thì tạo lên một cái hình dạng rối mắt hơn, hay những cái màu sắc làm cho chúng ta khá là tức mắt. Nguyên tắc thứ tư đó là tạo điểm nhấn cho sân vườn, đó là tạo điểm nhấn bằng những cái vật phẩm tiểu cảnh mà chúng ta sẽ muốn dừng lại ở đó và đặt cái sự quan tâm của chúng ta vào những cái tiểu cảnh, những cái vật phẩm đó, những cái cây đó là cái điểm nhấn trong sân vườn, là những điểm quan trọng nhất. Thường những cái điểm nhấn này có giá trị nhất trong sân vườn. Chúng ta có thể kể đến những cái cây bonsai, những cái thác nước của hồ cá coi, hay thậm chí là hồ cá coi đặt vào vị trí đấy làm cho người xem hay cũng như là chúng ta biết là rằng là điểm đấy là điểm quan trọng trong sân vườn. Và nguyên tắc thứ 5 đó là tính chuyển tiếp trong khu vườn. Chúng ta có thể mường tượng như là khu vực hồ cá coi và khu vực sân vườn thì chúng ta tạo nên một cái khu vực cảnh quan mà vừa có đá và vừa có cây hài hòa với nhau, trộn lẫn vào với nhau, cũng như là một cái điểm mà khu vườn nhà mình với cái sân chơi nhà mình thì cũng cần một cái sự giao thoa nó hài hòa hợp lý để chúng ta không tạo lên một cái gọi là phân cách giữa những cái khu vực lại với nhau, làm cho cái sân vườn của chúng ta hài hòa hơn. Và cuối cùng thứ 6, một mẹo để tạo lên một cái khu vườn đẹp và ưng ý, đó chính là làm một khu vườn khiến bản thân và gia đình của mình sống trong ngôi nhà đó, sống trong khu vườn đó thật là hạnh phúc. Chúng ta những cái vật phẩm tiểu cảnh khiến cho bản thân mình cảm thấy lúc nào cũng vui tươi, vui vẻ để chúng ta có một cái sân vườn tốt nhất. Và tổng kết lại 6 bước của chúng ta để tạo lên một cái sân vườn đẹp và ưng ý, đó chính là đầu tiên hãy nhớ đến mục tiêu, hãy nhớ đến công năng của khu vườn nhà mình.
Thứ hai đó là hiểu rõ cái hiện trạng sân vườn nhà mình. Bước thứ ba đó chính là tìm cảm hứng cho khu vườn nhà mình. Bước thứ tư đó chính là vẽ lên cái sơ đồ trên giấy hoặc là trên máy tính, trên pen, những cái ý tưởng của mình ra giấy. Và bước thứ sáu, mẹo quan trọng đó chính là làm những cái gì khiến bản thân và gia đình mình thật là vui vẻ, hạnh phúc khi bước vào khu vườn nhà mình nhé. Và vừa rồi thì Tùng Cozy đã giới thiệu cho quý vị các bạn 6 cái bước quan trọng để tạo nên một sân vườn thật là đẹp và ưng ý. Nếu quý vị các bạn cảm thấy video này hữu ích thì hãy nhớ cho kênh Cozy Landscape cũng như Tùng Cozy một like và một subscribe kênh để Tùng Cozy có động lực để lên những cái video để hướng dẫn quý vị các bạn những cái cách để tạo nên một sân vườn đẹp, cũng như là giới thiệu cho quý vị các bạn những sân vườn đẹp để quý vị có thể là ứng dụng vào sân vườn nhà mình. Vâng, xin chào quý vị anh chị và hẹn quý vị anh chị vào những cái video lần sau nhé.